chào tất cả các bạn. Hiện nay mình đang ở một ngôi làng tên là Ruhororo. Ngôi làng này nằm ở phía tây của Burundi, cách biên giới Rwanda khoảng tầm 100 km. Đây là một ngôi làng khá hẻo lánh và cũng là một ngôi làng rất là đặc biệt. Hôm nay chúng ta sẽ đi tìm hiểu cái sự đặc biệt của ngôi làng này và đồng thời là cái thăm cuộc sống người dân ở ngôi làng này. Vào đầu những năm 90 thì ngôi làng này là một cái trại tị nạn của những người Tutsi. Như các bạn đã biết ý, thì năm 1994 có một cuộc thảm sát về sắc tộc rất là đẫm máu xảy ra ở Rwanda. Trong cuộc thanh trừng sắc tộc này thì người của bộ tộc Tutsi đã bị săn đuổi và đã bị sát hại. Tuy nhiên có một điều mà có thể không phải ai cũng biết rằng là ở Burundi vào năm 1993, tức là 1 năm trước cuộc thảm sát ở Rwanda, cũng đã xảy ra một cuộc thảm sát tương tự. Trong bối cảnh của cuộc thảm sát đó thì chính phủ Burundi thời gian đó đã lập nên cái trại tị nạn này và đưa những người của tộc người Tutsi về đây để trốn những kẻ giết người. Lý do họ chọn nơi đây làm nơi trú ẩn cho người Tutsi là thứ nhất, ở đây là có vùng núi rất là thâm sâu, hẻo lánh. Thứ hai là xung quanh đây là có sự hiện diện rất lớn của quân đội, do vậy mà họ sẽ được bảo vệ. Và kể từ ngày đó thì ngôi làng này được lập lên và họ vẫn sống trong cái tình trạng như vậy từ năm 1993 đến nay. Chuối có vẻ là cái cây trồng chủ yếu ở đây. Xung quanh đây rất nhiều chuối. Họ trồng chuối để xuất khẩu sang các nước tân tiến khác. Và có một điều cũng rất là hay là các bạn thấy là nhà ở đây làm bằng gạch. Nhưng ở đây không phải là gạch nung, mà gạch được họ nặn từ ngay cái nền đất ở xung quanh đây. Trẻ con ở rất nhiều vùng đều như này hết. Thế một cái lạ là đi theo, đặc biệt là người không phải người da đen. Đa số trẻ con đều rất tò mò và đi theo. Nhưng mà có một vài đứa trẻ con thấy người lạ là tìm cách chạy trốn. Nếu các bạn tinh ý, các bạn có thể thấy rõ được. Và việc này liên quan đến một điều rất là thú vị mà mình muốn kể cho các bạn. Đó là mình vừa được nghe được câu chuyện của người dân ở đây. Là trẻ con ở cái làng này, nếu mà trẻ con mà khóc mà quấy chẳng hạn thì bố mẹ sẽ dọa bằng cách là nếu mà không nín ấy thì là sẽ một dung gu sẽ tới, có nghĩa là người da trắng sẽ tới, sẽ dọa, sẽ bắt đi. Do vậy có thể là như vậy thì chúng vẫn rất là sợ. Và đương nhiên là rất nhiều trẻ con đây chưa được nhìn thấy một người da trắng bao giờ hết. Như các bạn đã thấy, đa số những người ở đây, kể cả trẻ con, những người lớn chưa từng nhìn thấy một người da trắng bao giờ cả, và chưa được ở gần một người da trắng nào như vậy. Do vậy mà họ rất tò mò, cả làng tập trung đây để xem người da trắng trông ra sao. Đây là một trong những khu nghèo nhất ở Burundi. Các bạn có thể thấy đội trẻ con ở đây ăn mặc rất là rách rưới, bẩn thỉu. Nhiều em bé còn không có giày dép để đi. Ở đây họ cũng trồng một số loại cây nông nghiệp, ví dụ như sắn, khoai lang và chuối. Do vậy đa số mọi người ở đây đều không bị đói và họ có thể ăn cái sản phẩm trực tiếp họ làm ra. Trẻ con ở đây đi đâu cũng theo đuôi rất là đông đằng sau này, thậm chí cả người lớn nữa. Và bất kỳ một hành động, một cử chỉ nào của một dung gu làm ấy thì bọn trẻ con hoặc là những người ở đây đều thấy rất là buồn cười. Các bạn có thể thấy là những người ở đây phải đi lấy nước ở những nơi tận dưới thung lũng kia, rất là sâu. Ngày nào họ cũng phải đi xuống dưới để lấy nước. Sau đó phải trèo đào lội suối để mang nước về nhà, khá là vất vả đúng không ạ? Ở đây họ trồng cả khoai tây, khoai lang và đặc biệt là cây cà phê. Jumbo. Jumbo.
Jumbo. Jambu. Jumbo. Jumbo. Như các bạn thấy thì một số gia đình còn làm nghề gốm. Họ làm bằng đất sét những cái bình như này để bán ở bên ngoài. Và bằng cách này thì họ tự thoát ra khỏi nghèo đói. Hoàn toàn bằng thủ công bằng tay, không hề có bất kỳ một sự trợ giúp của máy móc nào. Extremely friendly. Very friendly. Extremely friendly. Như các bạn thấy thì người dân đấy rất là niềm nở, rất là chào đón, đi đâu họ cũng rất là nhiệt tình. Và bây giờ chúng ta sẽ vào trong nhà khám phá xem là cuộc sống của họ bên trong như thế nào. Jumbo. Bên trong thì nói chung không có gì đặc biệt lắm. Đây là có vẻ như là căn bếp của họ, nơi họ nấu nướng ở đây. Và có một cái phòng ngủ đây nữa. Đây gọi là phòng ngủ chứ thực ra chỉ là một cái mảnh vải xong trải ra thôi, xong họ ngủ. Và đây là cái chăn đang treo trên này. Phòng bên cạnh này cũng rất là tối tăm. Đây là một cái phòng ngủ nữa. Đây có thể gọi là cái giường. Họ dựng bằng một vài thanh củi. Gia đình khá giả này còn có một cái radio. Còn đây là gian bếp của họ. Các bạn có thể thấy họ nấu nướng ở đây. Rất là đơn sơ tạm bợ thôi. nimba yamenya nk'umuntu yoshobora kubisuzuma hama yibonye akagira icyo avuze, twe turafise ahantu twikeka ko vyo babiri. If you have a person who has knowledge in the technology to detect the minerals, there's a place where they think the place is full of minerals. Như các bạn vừa nghe thì anh nông dân về nãy anh bảo là trong lòng đất ở đây có rất nhiều chất khoáng và thậm chí còn có nhiều chất đáng quý nữa, đắt tiền nữa có thể khai thác. Bây giờ họ chỉ cần kỹ thuật, công nghệ là có thể làm được điều đó. Nếu mà ai mà có kỹ nghệ, công nghệ và kỹ thuật có thể muốn đầu tư vào Burundi thì hãy bắt đầu làm thôi. Witwa Gutenberg. Fabrice. Na uri mu bwoko bw'abakasi? Jendo mutwa nyene. Đây là căn hộ của gia đình này. Đây là anh chồng và cô vợ và một em bé. Họ sống trong căn hộ. Gọi đây là có thể gọi căn hộ không? Chắc là đây chỉ là một cái căn lều thì đúng hơn. Tuy nhiên xung quanh đây chỉ là đồi núi, phong cảnh rất là đẹp và không khí ở đây thì tuyệt vời luôn. Quần áo thì họ giặt, họ phơi ngay đây ạ. Sống giữa thiên nhiên này cũng là một điều không quá tệ đúng không ạ? Bây giờ chúng ta sẽ vào bên trong để xem ngôi nhà của họ như thế nào. Okay, can we go in inside? Tukagenda muri Afurika. Ukavugurura neza nawe twinjire rega turi barebare. Kandi ko tutaturi ngaho kugira ngo tubacire urubanza cyangwa ngo tuvuge ngo ngiki. Wese ntawo kirubanza umuntu. Nta muntu numwe yiremye. Kandi yagendeye ujya iragendera n'uyundi kandi. Nico. Phải mở nút đủ các loại cửa. Cửa đây làm bằng bao thì mình có thể vào được. Đây ngôi nhà của họ đây.
Là bếp. Đây là đây là những quả khoai tây. Đây là khoai tây mà họ thu hoạch được từ đồng về và chuẩn bị nấu. Toàn bộ nội thất bên trong căn lều này. Đây đúng là một định nghĩa của một túp lều tranh 2 trái tim vàng, đúng không ạ? Nếu mà các bạn nghĩ rằng là cái định nghĩa này sẽ không còn tồn tại nữa thì chào mừng các bạn đến Burundi. Đây vẫn còn tồn tại. Và nếu mà ai có muốn cuộc sống ở đây thì hãy tới đất nước này. Cuộc sống giữa thiên nhiên, không một ai làm phiền. Welcome. Họ rất là niềm nở, hiếu khách. Wow, khoai lang. Các bạn biết không, khoai lang rất là ngon. Món sở trường của mình và họ đang mời ăn khoai lang. Phải chém không lôi thôi gì cả. Đây là khoai lang họ tự trồng, tự biến tự diễn, thế là củ nó cũng nhỏ thôi, nhưng mà chắc là rất ngon. Excellent. Very sweet. Excellent. Kiragyoshi sana. Các bạn có biết những củ khoai lang này ăn ngon tuyệt vời luôn, bở ngọt. Cuộc sống nhiều khi chỉ cần những cái nhỏ nhặt này thôi đâu, người ta làm ta hạnh phúc được, không cần phải quá nhiều thứ. Và trong You want more? Trong rừng rậm như này, trong cái khu rất là hẻo lánh như này, không cần có internet, không có Facebook, không có một cái gì hết, mà người ta vẫn hạnh phúc, người ta vẫn sống cuộc sống rất bình thường. Khoai lang của nó phải nói là rất là tuyệt vời. Wow, ndari gira kwako nini? Kwako. Naje ndimo. And stop. Thôi bây giờ mình ăn gần đấy củ đấy không ăn nữa. Hết phần ăn của họ thì cũng không được hay lắm, đúng không ạ? Thank you very much for the sweet potatoes. It's really good. I love that. That is saying that's what they live on. They eat much of the time. They eat sweet potatoes. Có thể nói là người dân ở những ngôi làng ở Burundi rất là tự lập. Về mặt nông nghiệp, họ tự trồng những cái loại cây, những loại hoa quả để tự cung tự cấp. Gia đình này còn có cả rất nhiều mía. Ở đây còn có cây bơ và ổi. Các bạn có thấy họ nhiệt tình và hiếu khách thế nào không ạ? Merci. Rất là ngon, ổi chín cây. You need. They think you need to come back another day. I will. Người Burundi rất là hiếu khách, nhắc lại bao nhiêu lần cũng không đủ. Trong cái cuộc chạy trốn lánh nạn đó thì rất nhiều đàn ông bị tàn sát, và những người phụ nữ như này ở tầm tuổi cô này đa số bây giờ là những phụ nữ góa bụa,
Những em bé ở đây trông rất đáng yêu và cũng rất là tội nghiệp. Các bạn hãy xem quần áo của những em bé này. Chỉ có như thế này thôi ạ. ikintu cyitwa basi Facebook, WhatsApp muri mwebwe Uko ata amatelefone dufite. For these youngsters, they know it. They know about it. Sometimes they use it when they have phones. But the only problem is that it's not easy to get a smartphone here. There are some who went to school, finished primary, they have 7th grade, 8th grade. So those ones, they know how to read and write. So they can... They are so happy about it. They're happy about that. Yeah, happy. Đây là ngôi trường duy nhất của cái làng này. Chỉ bao gồm hơn 10 phòng học thôi. Và bây giờ chúng ta sẽ vào thăm bên trong xem ra sao. This whole school, 1,400. kandi bamwe bamwe nubwo batabarungika babivanye no kubagora mu kwihanirwa muri utu turiya ariko umwana umubyeyi aruhuka umwana abishatse kandi abinezerewe cyane ni makino amahero mu gihe ari make cyane umushahara kubarimu bato bato ijana n'inani Barashitse kujyana bakomeye inani ijana bavana no kumwigisha umwana w'amazi nyuma yo kumwigisha nticyari cyoroshye bivanye n'akarere turimo cyane n'utwuma n'agashanga muhema ariko kubwo ari abana b'igihugu umuntu agakora akinezererewe. Trẻ con ở đây được học song ngữ cùng một lúc luôn, tiếng bản địa. Đây là quyển sách của tiếng bản địa. Và đồng thời thì là học luôn cả tiếng Pháp. Cái lớp mà mình đang vào thăm là lớp 4. Rất tốt, song ngữ luôn. Ok. Được sự đồng ý của cái anh giáo viên rất là niềm nở và hiếu khách này thì mình sẽ làm một cử chỉ như này để cho bọn trẻ con biết. Để các bạn theo dõi nhé. Do you know Việt Nam? Vietnam. Vietnam. Monzum. Vietnam is Mozambique. It's a country. It's a country. It's a country. Okay. It's a country. Yeah. Như vậy chúng ta vừa đi thăm một ngôi làng ở Burundi, ở đất nước nghèo nhất thế giới, để xem người dân ở đây sống như thế nào.
Đây là một ngôi làng khá đặc biệt và cái điều làm mình ấn tượng nhất ở đây là cái sự hiếu khách và cái sự nồng hậu của người dân. Mặc dù họ hầu như không có một cái gì hết, rất là nghèo và khổ. Hy vọng là các bạn thích video vừa rồi và rất cảm ơn sự ủng hộ của các bạn. Hẹn gặp lại các bạn ở các video tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại.